Mở bản đồ Việt Nam ra, ai cũng biết Phú Quốc là hòn đảo lớn nhất, là đảo quan trọng nhất phía nam của đất nước. Nhưng để ý kỹ hơn, ngay sát Phú Quốc, chỉ cách chừng 30 km, có một cụm đảo nhỏ nghe cái tên rất điện ảnh, đó là quần đảo Hải Tặc. Trong đó có Tiên Hải, đây là nơi hiếm hoi có dân cư, có trường học, có ủy ban, có cuộc sống bình dị giữa biển trời. Vấn đề đang nằm ở đây. Suốt hàng trăm năm, Tiên Hải, Hải Tặc chỉ có thuyền, không có đường, không có cầu, không có kết nối ổn định với đất liền chính là vùng Hà Tiên. Và vì không có hạ tầng, quần đảo này giống như một viên ngọc nằm sâu ở trong ngăn kéo, đẹp nhưng mà không ai nhìn thấy. Thế rồi Việt Nam quyết định làm một chuyện ít ai có thể hình dung ra. Chúng ta xây một tuyến đường vượt biển. Tuyến đường này ban đầu sẽ dài 4,7 km. Sau đó, mục tiêu cuối cùng là mở rộng thêm khoảng 7 km nữa và sẽ chạm tới xã đảo Tiên Hải, tức là chúng ta vẫn gọi một cái tên khác là đảo Hải Tặc, biến nó trở thành đảo có đường bộ đầu tiên ở khu vực Tây Nam. Nghe một vài km hay là hơn chục km thì rất là bình thường so với những công trình dài hàng trăm hàng nghìn km ở đất liền. Nhưng đặt vào bối cảnh địa lý của Vịnh Thái Lan thì đây là một bước đi khiến khu vực phải nhìn lại. Và con đường này còn tiến xa hơn nữa, mục tiêu sẽ là đảo Phú Quốc. Điều này sẽ tác động ra sao đến khu vực cảng kép của Campuchia và dự án kênh đào Phù Nam. Chưa từng có công trình nào ở Tây Nam Bộ dám tiến ra biển đến như vậy, và nó tác động nhất định đến những dự án kia. Đầu tiên hãy nói về những điểm để mà xây dựng. Điểm trên đất liền đó là Hà Tiên. Hà Tiên là một vùng đất rất thú vị, một mặt thì quay ra biển, một mặt thì tựa lưng vào biên giới Campuchia. Địa hình nơi này tạo thành một cái khu vực độc đáo. Một bên là vùng biển nông với bãi chiều rộng cả cây số, một bên là dãy núi đá vôi Hà Tiên Kiên Lương, có thể ví như một kiểu Vịnh Hạ Long thu nhỏ ở phía tây nam của đất nước. Và mở ra trước mặt đó chính là vùng Vịnh Thái Lan. Vì chỗ này là vịnh nên nó lặng sóng hơn nhiều so với Biển Đông. Chính nhờ đặc điểm ở đây, đó là vùng biển nông cộng với bãi chiều rộng, mà Hà Tiên có thể làm một tuyến đường kết hợp với cầu vượt biển với chi phí hợp lý hơn rất nhiều so với làm ở những vùng nước sâu. Điểm đến sẽ là xã Tiên Hải. Tiên Hải chính là cửa gió giữa Việt Nam, Phú Quốc và Campuchia, đứng đúng nơi giao nhau của ba hướng biển quan trọng nhất vùng Tây Nam Bộ. Tất nhiên Phú Quốc thì của Việt Nam, nhưng chúng ta đang nói về Việt Nam ở trên đất liền, Phú Quốc ở ngoài đảo và Campuchia ở phía bên kia. Xã Tiên Hải thực ra phần lớn dân cư của quần đảo Hải Tặc, một cụm gồm có 16 đảo lớn nhỏ, trong đó có đảo Hòn Đốc là trung tâm. Cả xã có khoảng 2.000 cho đến 2.500 cư dân, sống chủ yếu bằng nghề đánh bắt hải sản, nuôi lưới, nuôi cá lồng và làm du lịch. Cuộc sống giống như một phiên bản thu nhỏ của ngư dân Phú Quốc. Sáng ra khơi, chiều về mổ cá, buổi tối thì ăn cơm bên hiên nhà, nghe sóng biển đập vào bãi đá. Đấy là Phú Quốc ngày xưa, còn Phú Quốc bây giờ thì khác rồi. Ngoài ra ở chỗ này có đảo Hải Tặc. Cái tên Hải Tặc thì nghe rất là hay, nhưng nó cũng xuất phát từ một câu chuyện hoàn toàn có thật ở trong lịch sử hàng trăm năm trước. Lúc bấy giờ thì vùng biển Hà Tiên, Phú Quốc, Campuchia vốn là tuyến giao thương cực kỳ sầm uất, nơi thuyền buôn từ Trung Quốc, Simla, tức là Thái Lan, Java, tức là Indonesia và cả phương Tây qua lại. Và nó nằm đúng ở điểm thắt của luồng hàng hải. Đây từng là nơi lý tưởng để những toán cướp biển ẩn nấp và bất ngờ tấn công vào thuyền buôn. Nhiều ghi chép lịch sử vào thế kỷ 17, thế kỷ 18 mô tả các nhóm hải phỉ người Hoa, người Xiêm và cả người Khmer hoạt động quanh vùng Hà Tiên. Ở đây có những đảo nhỏ, có nhiều khu vực ẩn nấp, lại nằm đúng tuyến tàu thuyền qua lại, khiến nơi này trở thành thiên đường phục kích. Tương truyền rằng cướp biển chọn đúng quần đảo này làm cứ điểm vì nhiều dạng đá ngầm, nhìn thì người lạ không biết nhưng lại có thể khiến cho những con tàu lạc vào đây bị mắc cạn, tạo cơ hội để bọn cướp biển tấn công. Chính vì thế các thương nhân phương Tây từng gọi vùng này dịch ra nghĩa là quần đảo Hải Tặc, và người Việt sau này giữ nguyên tên gọi ấy. Nó trở thành một dấu ấn địa lý mang cả nét huyền bí lẫn cá tính mạnh mẽ của vùng biển Tây Nam. Vậy là chúng ta đã biết được điểm ở trên đất liền đó là Hà Tiên và điểm ở trên biển đó là xã Tiên Hải. Điểm đầu tiên ở trên biển là xã Tiên Hải, còn được gọi với tên là quần đảo Hải Tặc. Thế thì bây giờ đường đang xây được như thế nào rồi? Tuyến vượt biển chính sẽ dài 4,7 km. Hiện nay thì nhà thầu thi công đã vượt mốc được 450 m, tức là khoảng 10% chiều dài của toàn tuyến. Nhìn từ trên cao thì con đường này giống như một sợi chỉ mảnh đang dần tiến ra biển, mỗi ngày một chút. Những công nghệ được sử dụng bao gồm có cầu cạn bắc qua mặt biển, đường đắp nền cao trên bãi chiều gia cố bằng cọc xi măng và hệ thống kè chống xói lở bảo vệ bờ và mố cầu. Về mặt kỹ thuật xây dựng thì mình không rành lắm. Quan trọng nhất, vùng biển Hà Tiên không có sóng lớn, không chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão mạnh, nên quá trình thi công thuận lợi hơn nhiều so với vùng biển ở miền Trung hoặc là miền Bắc. Chính địa lý lại đóng vai trò quyết định.
Nhưng lý do thực sự khiến người ta quan tâm không phải là 4,7 km, không chỉ là 4,7 km này mà là 7 km tiếp theo. Vì cái đoạn 7 km tiếp theo thì mới đủ để nối ra xã Tiên Hải. Tại sao lại phải thêm 7 km? Vì mục tiêu cuối cùng không chỉ là làm đường ra biển mà chính là chạm tới xã Tiên Hải, trái tim của quần đảo hải tặc. Hiện nay việc đi lại giữa Hà Tiên, Tiên Hải hoàn toàn bằng tàu, chạy từ 45 phút cho đến 1 tiếng, chỉ cần sóng lớn là đứng hình ngay. Bây giờ mà nếu có cầu vượt biển thì thời gian sút xuống chỉ còn từ 10 đến 15 phút. Tiên Hải từ một đảo xa sẽ trở thành vệ tinh du lịch ngay bên cạnh Hà Tiên. Ngư dân có nơi neo trú bão an toàn, hạ tầng có thể mở rộng, trường học, y tế, điện, chúng ta vẫn hay nói vui là điện, đường, trường trạm. Đặc biệt, nó sẽ là đảo kết nối đường bộ đầu tiên ở khu vực biên giới Tây Nam. Hình dung cái đảo đang đứng chơ vơ bây giờ có hẳn một tuyến đường nối từ đất liền, và có đường rồi thì tàu thuyền nào mà qua được chỗ này, cũng rất là quan trọng vì ý nghĩa an ninh quốc phòng. Dù nhỏ, Tiên Hải được coi là một mỏ neo chủ quyền cực kỳ giá trị. Thứ nhất là xã đảo này nằm ngay trên đường phân định biển Việt Nam-Campuchia, là nơi Việt Nam duy trì sự hiện diện dân cư ổn định suốt nhiều thập kỷ. Mỗi nóc nhà, mỗi chiếc thuyền neo đậu ở Tiên Hải chính là một cột mốc sống khẳng định vùng biển này thuộc về Việt Nam. Thứ hai, Tiên Hải nằm gần tuyến vận tải hàng hải hướng ra Phú Quốc, Hà Tiên, Rạch Giá. Có một đảo dân cư đứng giữa biển giúp Việt Nam kiểm soát hoạt động nghề cá, di chuyển, cứu hộ cứu nạn và quan sát toàn bộ vùng biển thuận lợi hơn rất nhiều. Với vị trí nằm giữa tam giác Hà Tiên, Phú Quốc, Kampot, Tiên Hải thực sự giống như một trạm gác tự nhiên. Về mặt kinh tế, Tiên Hải có vùng biển nông, nước trong, san hô đẹp, khí hậu đặc biệt yên bình. Đây là một trong những khu vực hiếm hoi của Việt Nam nằm trong vùng biển ít bão bậc nhất của cả nước. Nhờ vậy, nơi này có tiềm năng rất lớn để trở thành một vệ tinh du lịch của Hà Tiên và Phú Quốc, phù hợp để làm điểm lặn biển, cắm trại, nghỉ dưỡng quy mô vừa và nhỏ, không khác gì Maldives. Khi tuyến cầu đường vượt biển từ Hà Tiên hình thành và mở rộng thêm nữa để chạm đến Tiên Hải, xã đảo này sẽ trở thành xã đảo duy nhất ở miền Tây có thể đi bằng xe máy từ đất liền. Tất nhiên, nếu kiên nhẫn thì đi bộ cũng được. Điều này sẽ thay đổi hoàn toàn tương lai của nó. Phát triển du lịch mạnh hơn, giao thương dễ dàng hơn, trường học y tế được nâng cấp tốt hơn và đặc biệt giữ dân ở trên đảo nhiều hơn, tạo thành tấm lá chắn ở trên biển. Nói cách khác, Tiên Hải từ một xã đảo nhỏ bé sẽ trở thành hậu cứ chiến lược kết nối Hà Tiên, Phú Quốc, đóng vai trò quan trọng trong kinh tế, du lịch và an ninh ở vùng biển Tây Nam Việt Nam. Đó là chặng đầu tiên của hành trình. Và chặng tiếp theo đó là 30 km từ Tiên Hải đến Phú Quốc. 30 km trên bản đồ thì có vẻ không nhiều, nhưng 30 km giữa hai điểm chiến lược trên biển thì là cả một câu chuyện. Phú Quốc hiện đang phát triển rất nhanh nhưng cũng đang chịu áp lực. Dân số tăng, hạ tầng cảng biển bị hạn chế, không gian du lịch đang bị bó hẹp và bão gió gây ảnh hưởng đến thuyền bè. Trong khi đó, xã Tiên Hải, quần đảo hải tặc, nằm ngay ở phía đông, ở một vị trí có thể coi là cổng phụ của Phú Quốc. Nếu được kết nối bằng đường từ Hà Tiên thì Tiên Hải sẽ trở thành vệ tinh hậu cần dịch vụ du lịch cho Phú Quốc. Tàu thuyền tránh được việc phải vòng ra Rạch Giá, tạo ra tuyến Phú Quốc, Tiên Hải, Hà Tiên cực kỳ thuận lợi, tức là đi ra đảo Phú Quốc đi đường bộ cũng được. Nói vui, Phú Quốc là trung tâm, còn Tiên Hải sẽ giống như một phòng chờ hạng sang ngay bên cạnh, làm nơi bổ trợ cho đảo ngọc Phú Quốc. Nhìn xa hơn về tầm vóc chiến lược liên quan quốc phòng và an ninh. Nằm sát Campuchia, Hà Tiên là một địa bàn nhạy cảm. Từ Hà Tiên nhìn sang Kép, Kampot chỉ vài km đường biển. Khi khu vực Tây Nam phát triển mạnh, có thêm một chân kiềng vươn ra biển sẽ mang lại nhiều lợi thế. Nó sẽ giúp chúng ta kiểm soát vùng biển rộng hàng chục km vuông, tạo ra hậu cứ mới cho lực lượng cứu hộ biên phòng, duy trì sự hiện diện của dân cư trên vùng đảo chiến lược, tăng cường hạ tầng ven biển để phục vụ quốc phòng. Và nó chính là cánh tay của Việt Nam vươn ra vịnh Thái Lan. Nó đánh dấu chủ quyền bằng hạ tầng, một tuyến đường đôi khi có giá trị hơn cả trăm tàu cá trong việc khẳng định chủ quyền của chúng ta. Ở miền Bắc có cầu Tân Vũ, Lạch Huyện, đại lộ ven biển ở Quảng Ninh hay là Hải Phòng. Ở miền Trung thì có hầm Đèo Cả, có cầu vượt biển Thuận An, phá Tam Giang. Còn miền Tây thì sao? Trước đây Tây Nam Bộ gần như không có công trình vươn ra biển nào đáng kể, bởi biển ở phía này thì lặng nhưng nền đất yếu và thời tiết mưa nhiều. Nhưng chỉ trong vài năm, Cà Mau đã triển khai đường vượt biển 18 km ra Hòn Khoai, Kiên Giang triển khai đường Hà Tiên, Tiên Hải và hướng tiếp theo sẽ là Phú Quốc. Nói về tầm vóc, tuyến Hà Tiên, Tiên Hải không quá dài, không tốn đến 1,7 tỷ đô la Mỹ như kênh đào Phù Nam của Campuchia, cũng không hoành tráng như những cầu vượt biển khác, nhưng giá trị của nó nằm ở chỗ nó mở một cánh cửa cho quần đảo đang ngủ yên, đẹp, lạ, giàu tài nguyên du lịch nhưng bị cô lập quá lâu, đó là quần đảo hải tặc. Nó cũng là điểm tựa thứ hai cho Phú Quốc, giảm áp lực, bổ sung không gian phát triển.
Nó thay đổi mô hình phát triển Hà Tiên từ một thành phố biên giới thành một trung tâm biển đảo đúng nghĩa. Nó tăng cường an ninh vùng biên giới phía Tây càng mạnh, chủ quyền thì càng chắc. Và chỗ này nhìn thẳng sang kênh đảo Phù Nam của Campuchia. Một ngày nào đó khi tuyến đường vượt biển hoàn thành, khi người ta lái xe từ Hà Tiên ra Tiên Hải chỉ mất khoảng chục phút, thì với Tây Nam Bộ, tuyến cầu đường ấy không chỉ là bê tông, không chỉ là cọc nhồi trên nền đất gia cố. Nó là tinh thần dám vươn ra biển cả, là công trình nhỏ nhưng mang tầm vóc lớn. Giống như cách người Việt Nam suốt hàng nghìn năm nay luôn tìm đường mở mang bờ cõi. Khi đó cả vịnh Thái Lan ở phía Việt Nam sẽ trở thành một dải ven biển, đảo liền mạch. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.